chào tất cả mọi người, lại một mùa Giáng sinh nữa lại đến. Cutis cũng như gia đình Cutis xin cảm ơn sự ủng hộ và đồng hành của khán giả trong thời gian qua. Chúc tất cả mọi người có một mùa Giáng sinh vui vẻ, an lành và hạnh phúc. Chúc Cutis một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc nha. Đây là bao lì xì mẹ cho con này. Chúc mừng Giáng sinh, chúc mừng năm mới.
cảm ơn nha. Cảm ơn nha.